3 tháng rồi không có kinh nguyệt, bác sĩ nói tôi bị thiếu hormone estrogen, khuyên tôi nên tìm một người đàn ông. Tôi cầm tờ kết quả chẩn đoán, chẳng còn chút hy vọng nào. Cô bạn thân chu đáo gửi cho tôi một câu chuyện 18 cộng, nói rằng để kích thích hormone của tôi, trong lúc rảnh rỗi ở công ty, tôi lén in ra một bản, nhưng máy in không phản ứng. Tôi bấm lại, vẫn không có phản ứng. Sau khi thử n lần, tôi bỏ cuộc. Nửa tiếng sau, sếp gửi tin nhắn cho tôi: thư ký Giang, vào văn phòng tôi. Phòng tổng giám đốc. Chu Cảnh Thâm mặt tối sầm, máy in bên cạnh bốc khói. Anh ấy nhìn bản kế hoạch của tôi, đầy vẻ chế giễu. Thư ký Giang, kế hoạch này còn đặt mật khẩu. Tôi đeo nụ cười chuyên nghiệp. Anh đã nói phải chú ý bảo mật tài liệu. Tôi nói là tài liệu quan trọng. Chu Cảnh Thâm nhướng mày, liếc tôi một cái. Cô nghĩ thùng rác cần khóa không? Tôi nghiến răng, mật khẩu là 123.456. Chu Cảnh Thâm cắt ngang tôi trước, lườm tôi một cái vô cảm. Thư ký Giang, sau này đừng làm mấy chuyện vô ích như thế này nữa. Mẫu PPT đẹp đấy, chắc đắt tiền nhỉ? Anh ấy vẫn không ngẩng đầu lên. Cô nghĩ bát phân mạ vàng có thay đổi bản chất không? Bản kế hoạch của cô chẳng khác nào nồi canh nấm sống ở Vân Nam, vừa lộn xộn vừa độc hại. Thư ký Giang, tinh thần của cô hiện giờ còn bình thường không? Tôi nghiến răng, đã dần mất kiểm soát rồi. Anh ấy thở dài, lấy ra từ máy in một xấp giấy dày và ném trước mặt tôi. Thư ký Giang, cô đọc mấy thứ này đến hỏng đầu rồi à? Tôi nhìn kỹ lại, não tôi suýt nổ tung. Đó chẳng phải là truyện ngắn tôi vừa in sao? Chết tiệt, tôi kết nối nhầm máy in của sếp. Trời ơi, hơn 200 chương truyện ngắn, máy in vẫn đang bốc khói, chạy hăng hái không ngừng nghỉ. Chu Cảnh Thâm mệt mỏi xoa thái dương. Thư ký Giang, cô in tổng cộng bao nhiêu bản? Định phát cho mỗi người trong công ty một cuốn truyện 18 cộng à? Anh ấy thở dài, có lúc làm sếp thực sự rất bất lực. Anh lại ngẩng đầu nhìn tôi, ánh mắt phức tạp. Hay là cô có ý gì khác? Tôi đứng đó, ngón chân đã gãi ra cả một tòa thành cổ tích. Không phải đâu, tôi bấm nhầm thôi, tôi chỉ là gần đây áp lực hơi lớn. Chu Cảnh Thâm cúi xuống lật vài trang, trang đầu với tiêu đề đẩy ngã tổng tài lạnh lùng chữ to đập vào mắt. Yết hầu anh ấy khẽ chuyển động, lông mày càng nhíu chặt hơn. Anh khẽ ho một tiếng. Tôi cũng đang rất áp lực. Tôi cố nén sự ngượng ngùng, giơ tay rút luôn dây nguồn của máy in. Sếp, những thứ này tôi mang đi luôn. Tôi nhìn đống tiểu thuyết đã in xong. Chu Cảnh Thâm lười biếng ngước mắt lên. Để đó đi. Tôi nghiên cứu thử trạng thái tinh thần của cô. Tôi cạn lời, quay về chỗ ngồi. Tôi lén mở lại truyện ngắn. Tới đọc chương đầu, não tôi suýt co lại. Nhân vật chính là tổng tài và cô thư ký. Mở đầu là cảnh chơi trò trong văn phòng. Thật vô lý, quá bùng nổ, quá sốc. Tôi chẳng còn gì để nói. Tôi điên rồi, không đùa đâu. Tôi nghỉ việc, công ty này tôi không thể trụ thêm ngày nào nữa. Làm thư ký cho Chu Cảnh Thâm 5 năm, gọi là có mặt ngay, ngoại trừ ngủ cùng thì việc gì cũng làm. Chu Cảnh Thâm, giới thiệu ngắn gọn, một kẻ độc miệng và thiếu đạo đức, cung xử nữ, mắc chứng ép buộc, trong đầu toàn mưu kế xấu. Trước khi tôi nhận việc, đã nghe nói anh ta sa thải hàng chục thư ký. Tôi trụ lại được đến giờ, chỉ vì tôi nghèo, còn anh ta trả lương cao. Hỏi tôi có suy nghĩ gì về anh ta không? Trước khi nhận việc, trời ơi, đẹp trai quá. Sau khi nhận việc, tôi muốn xé miệng anh ta. 5 năm trước, tôi chỉ là lính mới chân ướt chân ráo, lần đầu tiên đi dự tiệc cùng anh ta. Một khách hàng nhìn tôi chằm chằm hỏi, thư ký của tổng giám đốc khá nhút nhát nhỉ? Chẳng nói chuyện gì với tôi cả. Tôi hơi căng thẳng. Chu Cảnh Thâm liếc mắt nhìn ông ta, hờ hững đáp, thư ký Giang của tôi, gặp người thì nói tiếng người, gặp ma thì nói tiếng ma, gặp chó thì không nói gì. Tôi còn đang kinh ngạc, anh ấy lại lườm tôi một cái. Thư ký Giang, sau này gặp loại người này thì cứ xé luôn. Tôi sợ gì? Đánh chó phải nhìn mặt chủ. Vậy, ý anh nói tôi là chó? Chất lượng của Chu Cảnh Thâm hoàn toàn tùy thuộc tâm trạng anh ta. Có lần một công ty đối thủ phá hoại sản phẩm của chúng tôi. Chu Cảnh Thâm livestream mở mic, khẩu chiến với cả đám, chửi xong anti-fan, chửi luôn sếp của đối thủ. 3 tiếng đồng hồ, dẫn chứng ngập trời, lời lẽ lưu loát, vì chửi quá tục, bị cưỡng chế tắt mạng. Cuối cùng, sếp đối thủ bị chửi đến tự kỷ. Chu Cảnh Thâm nhận danh hiệu thánh chửi của giới kinh doanh. Công ty chúng tôi làm chuỗi siêu thị lớn, anh ấy vẫn chưa hả giận, sai tôi đến siêu thị đối thủ, lén bóp nát khoai tây chiên và mì gói của họ, còn bảo tôi đừng sợ, bị đánh coi như tai nạn lao động. Dù sao chúng ta cũng tuân thủ luật pháp, thiếu chút đạo đức không sao cả. Đây mà là việc con người làm. Muốn phá hủy một bài hát hay, hãy đặt nó làm chuông báo thức. Muốn phá hủy hình tượng một người đàn ông, hãy làm nhân viên của anh ta. Chu Cảnh Thâm, chó còn chẳng thèm nói chuyện. Tôi nhìn báo cáo khám sức khỏe, dòng chữ rối loạn kinh nguyệt, thiếu hormone, lặng lẽ đọc một chương truyện ngắn, trong lòng bồn chồn khó chịu. Muốn một người đàn ông, nhưng lại không muốn yêu đương, nhưng không muốn phạm pháp. Bạn thân rủ tôi đi một quán bar nổi tiếng, nghe nói trong đó có mấy nam vũ công rất quyến rũ, kích thích dopamine một chút, kinh nguyệt sẽ đến thôi. Ánh đèn quán bar lập lòe, vài nam vũ công uốn éo trong sàn nhảy. Nhìn người kia xem, thấy sao? Quá sến. Còn người kia, quá ẻo lả. Người kia thì sao? Quá làm màu. Giang Vãn Vãn, trái tim cô làm từ đá à? Bảo sao cô bị mãn kinh. Xong rồi, tôi chẳng còn hứng thú với đàn ông nữa. Tôi ngửa cổ uống cạn một ly rượu, nuốt trọn nỗi buồn trong lòng. Bạn thân cầm điện thoại lên, mở ứng dụng mua sắm, cười đầy ẩn ý, tặng cô một món đồ chơi hạnh phúc, vừa sạch sẽ vừa hiệu quả, hơn đàn ông nhiều. Cô ấy thật sự, tôi khóc ngất, ngàn lần cảm ơn, đều gói gọn trong ly rượu. Điện thoại bỗng rung liên tục, người gọi đến, Chu Bóc Lột. Giọng nói như thần chết của Chu Cảnh Thâm vang lên từ loa, thư ký Giang, đến làm thêm giờ. Tôi chửi thầm, mẹ kiếp, đã mấy giờ rồi chứ? Lão đây đã 2 tuần không nghỉ ngày nào, 3 tháng không có kinh nguyệt, oán khí tích tụ đủ để hồi sinh người tà kiếm tiên. Không đi, tôi ký hợp đồng lao động, không phải bán thân, không hoàn thành công việc đúng hạn, là do sếp bất tài. Công việc này tôi chẳng muốn làm nữa. Thư ký Giang, cô đang đến kỳ à? Tính khí tệ thế, đúng là chạm đúng chỗ đau. Còn nói tôi tính khí tệ, cười chết mất. Ông cảm hiểu chuyện là dịch vụ tính thêm phí đấy. Kinh nguyệt đến thì phiền, không đến còn phiền hơn. Đêm đó, tôi nằm mơ thấy mình biến thành một con bạch tuộc, lấy tôi làm trung tâm, thấy Chu Cảnh Thâm, đồng nghiệp ngu ngốc và khách hàng làm bán kính. Tôi cùng lúc tát 8 người.
còn xoay vòng tát mỗi người 8 cái. Ngày hôm sau, tôi cười tỉnh khỏi giấc mơ, chỉ là mở mắt ra lại thấy Chu Cảnh Thâm trên giường. Xui xẻo, lại là ác mộng. Tôi xoay người, tỉnh luôn, giọng nói trầm khàn vang lên trên đầu tôi. Ngủ mơ phát điên à? Chu Cảnh Thâm sao lại trên giường tôi? Không đúng, sao tôi lại trên giường Chu Cảnh Thâm? Tôi nhìn hai quầng thâm dưới mắt anh ta và dấu răng trên cổ, đơ người. Không phải chứ, tôi say rượu rồi ngủ với sếp à? Ảnh tượng tối qua bắt đầu hiện về trong đầu, da đầu tôi tê dần. Sếp, hôm qua tôi say quá nên không nhớ gì cả. Tôi chọn giả chết, giả mất trí nhớ. Chu Cảnh Thâm cười nhếch mép, ánh mắt đầy hiểu thấu. Với trí thông minh này của anh ta, thật khó mà lừa nổi. Xin lỗi sếp, hôm qua tôi không kiểm soát được. Còn nghiêm trọng hơn việc ngủ với sếp là tôi đã đánh sếp. Tối qua, tôi ôm anh ta và đấm đá một trận, vừa khóc vừa chửi, tất cả là tại anh. Lão đây 3 tháng rồi không có kinh nguyệt. Trong chốc lát, tôi muốn chết, nhưng cảm giác đáng chết lại không phải là tôi. Chu Cảnh Thâm với đôi mắt mệt mỏi, thở dài, đỡ tôi dậy, đi bệnh viện. Trời đất, hôm qua tôi đánh mạnh đến thế sao? Tôi cẩn thận đỡ anh ta ngồi dậy, lại không nhịn được hỏi, sếp, anh có bảo hiểm y tế không? Bảo hiểm y tế chi trả rồi, đừng bắt tôi bồi thường nhé. Anh ấy liếc tôi một cái đầy bất lực. Tôi ngượng ngùng cúi đầu xuống. Sếp, tính là đi công tác chứ? Thư ký Giang, không có kinh nguyệt sẽ ảnh hưởng thần kinh à? Sẽ đấy, sẽ phát điên. Anh tựa vào ghế xe, mệt mỏi nhắm mắt lại, rồi đưa tay xoa thái dương. Sếp, anh không khỏe à? Cả người đau đầu như búa bổ. Hai, đúng là không bình thường. Càng bất thường hơn là anh ấy lại đăng ký khám phụ khoa. Sếp, anh cũng rối loạn kinh nguyệt à? Anh nhìn tôi một cái, thở dài. Thư ký Giang, hay lát nữa đăng ký luôn cho cô khám thần kinh nhé. Phòng khám, bác sĩ là một lương y cổ truyền. Bình thường cô có hay tức giận không? Không có đâu, tôi tính cách rất tốt. Bác sĩ lắc đầu, tích tụ toàn bực tức trong lòng. Ông liếc nhìn Chu Cảnh Thâm, sau này đừng chọc cô ấy tức giận nữa. Chu Cảnh Thâm ngẩn người, rồi cười gượng nói, được, thưa bác sĩ. Bác sĩ bắt mạch, nhíu mày nhìn Chu Cảnh Thâm lần nữa, lẩm bẩm, không đúng nhỉ, lại lắc đầu. Trong khoảnh khắc, tôi cảm thấy lạnh người. Bác sĩ, tôi có bệnh gì nặng à? Có đời sống tình dục không? Tôi đỏ bừng mặt, không có. Bao lâu rồi? Cái này, tôi cắn răng, 27 năm, cầu trời đánh tôi luôn đi. Bác sĩ không tin nổi nhìn sang Chu Cảnh Thâm, sao, giới trẻ bây giờ lại theo phong cách tình yêu trong sáng thế này à? Tôi ngớ người, tình yêu trong sáng gì chứ? Chúng tôi trẻ chỉ thích vàng dòng thôi. Tôi cố gắng giải thích, anh ấy là sếp tôi, tìm bạn trai đi. Bác sĩ khuyên tôi, cô yếu quá rồi, bổ sung dương khí đi. Tôi đứng đó, chỉ có một suy nghĩ, hủy diệt đi. Về công ty, việc đầu tiên là nộp đơn nghỉ việc, làm thư ký cho Chu Cảnh Thâm 5 năm, chịu đủ uất ức, cũng kiếm đủ tiền rồi. Bánh xe số phận không chuyển động nhiều, nhưng xích của số phận thì rơi hết cái này đến cái khác. Sếp, tôi nghỉ việc. Chu Cảnh Thâm cầm lá đơn nghỉ việc, im lặng rất lâu. Cuối cùng anh ta thốt lên một câu, thư ký Giang, cô cảm thấy tôi sai ở đâu? Có thể nói ra, thật không? Tôi xoay người, làm một bài thuyết trình dài 20 trang. Chủ đề, những khuyết điểm của Chu Cảnh Thâm. Dù sao cũng sắp nghỉ rồi, không cần phải giả vờ nữa. Chu Cảnh Thâm nhìn bài thuyết trình, tiếp tục im lặng rất lâu. Cuối cùng, anh ta nghiến răng đáp, được, tôi sẽ từ từ sửa. Cái gì? Chu bóc lột đổi tính rồi sao? Chuyện nghỉ việc, cô cân nhắc lại được không? Tôi xua tay, không cần đâu, sếp, tôi muốn nghỉ việc để tìm bạn trai. Đi làm ảnh hưởng đến việc cô tìm bạn trai à? Câu hỏi này, mặt anh ta không đỏ. Tôi đi làm thì không có thời gian yêu đương. Anh nhìn tôi một cái, ánh mắt phức tạp. Công ty không cấm yêu đương nơi công sở. Tôi ngẩn ra, rồi chợt hiểu ra, vội vàng giải thích. Ồ, ý anh là quản lý Lý bên phòng kinh doanh à? Anh ấy hơi lớn tuổi rồi, chúng tôi không hợp. Chu Cảnh Thâm sững người. Quản lý Lý? Ồ, ý cô không phải quản lý Lý, thế là Tiểu Trương bên phòng kế hoạch à? Cậu ấy khá trẻ, cũng đẹp trai, nhưng hơi bám người. Chu Cảnh Thâm nhíu mày, cười nhạt. Thư ký Giang, Tiểu Lý lại là ai? Tôi khó hiểu. Sếp, anh nói ai vậy? Anh nghiến răng, quay đầu bỏ đi. Không ai cả. Tôi vội hỏi, này, thế tôi bảo nhân sự tuyển thư ký mới nhé. Anh không ngoái đầu lại. Tùy yêu, gần đây Chu Cảnh Thâm rất khó ở. Chó đi qua vẫn bị ăn 2 cái tát, còn tôi thì rất thoải mái, không làm nữa, buông xuôi hết. Mỗi ngày đi làm chỉ có 3 việc: đi vệ sinh được trả lương, dùng điện được trả lương, uống nước được trả lương. Tôi chọn một thư ký mới cho Chu Cảnh Thâm, sinh viên xuất sắc vừa tốt nghiệp từ trường đại học danh tiếng. Ngày đầu tiên đã bị Chu Cảnh Thâm mắng đến khóc. Cô bé hoàn tất thủ tục nghỉ việc rồi hỏi tôi, chị Vãn Vãn, điều gì khiến chị làm ở vị trí này 5 năm? Tôi cười khẩy, đương nhiên là vì nghèo, chẳng lẽ lại vì giấc mơ? Thư ký Giang, lãnh đạo tìm, nhìn đi, tại đến dục rồi. Thư ký Giang, đây là người cô chọn à? Vừa bước vào, miệng Chu Cảnh Thâm như vừa châm pháo nổ. Khi nói chuyện hợp tác với khách hàng, cô ấy chuẩn bị trái cây là dâu tằm và quả dâu. Cô có biết tôi nhìn cái miệng đen xì của đối phương mà. Răng đen to, nhịn cười khó đến vậy sao? Trà sữa đặt của Mix siêu binh khâng, uống đến cuối, cả phòng họp vang lên tiếng hút sột soạt. Ăn trưa thì đặt cho tôi 2 đi lao, còn không phải là phòng riêng. Nói thật nhé, thế hệ 2000 chỉnh đốn công sở đúng là có chiêu. Thế thì, đổi cho bạn cái gì đó chín chắn hơn nhé. Khi chỉ số cáu gắt của anh ấy tăng vọt, mẹ của sếp đến, theo kinh nghiệm từ trước, hẳn là đến để thúc giục chuyện kết hôn. Nhưng hiện tại, Chu Cảnh Thâm đang rất bực bội. Khi anh ấy nổi điên lên, đến mẹ ruột cũng, tôi không cố ý nghe lén đâu. Thật sự là hai mẹ con họ nói lớn quá. It seems the Demon Lord is unstable. Tìm một đối tượng đi. Thật sự là hai mẹ con họ nói lớn quá. Tìm một đối tượng đi. Tìm một đối tượng đi. Karena dia tahu kemampuan kakek Benjo. Karena dia tahu kemampuan kakek Benjo. If I give it my all, I may still have a slight chance of winning. Đồ mất dạy, nghịch tử, thật sự, nghịch tử, thật sự, thật sự. Lee Kay shouted fiercely. Lee Kay shouted fiercely. If you kill innocent people out of personal vengeance. Qua đây, hả? Kakek Benjo berkata. Hả? Selama anak-anak itu bersujud 3 kali 9 ketukan di depan makam kakekku. Lalu datang ke keluarga Lin untuk meminta maaf. Masalah ini selesai. Lalu datang ke keluarga Lin untuk meminta maaf. Masalah ini selesai.
Kalau tidak, hanya ada jalan kematian. Kalau tidak, hanya ada jalan kematian. Pemimpin mereka membungkuk kepada kakek benjol, lalu berbalik dan pergi bersama yang lainnya. Lalu berbalik dan pergi bersama yang lainnya. Lalu berbalik dan pergi bersama yang lainnya. Even if you were the founder of the sect. Even if you were the founder of the sect. Even if you were the founder of the sect. Even if you were the founder of the sect. Even if you were the founder of the sect. Even if you were the founder of the sect. Even if you were the founder of the sect. Sehari kemudian, mereka datang untuk meminta maaf dengan membawa ayam, bebek, ikan, dan daging. Sehari kemudian, mereka datang untuk meminta maaf dengan membawa ayam, bebek, ikan, dan daging. Then come and try. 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 He charged toward Li Kei with it. At the same time, the demon lord casually picked up a large knife from the air. Aku pikir aku bisa makan besar hari ini. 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 Dan mempersembahkan semua ayam, bebek, ikan, dan daging itu. Semua ini harus dipersembahkan kepada para dewa. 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 Kita tidak boleh menyentuhnya. Kita tidak boleh menyentuhnya. Sejak saat itu. Sejak saat itu. With every clash of their weapons. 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 Kakek benjol mulai mengajariku seni memahami jalan langit. Kakek benjol mulai mengajariku seni memahami jalan langit. In the heat of battle, Li Kei was puzzled. In the heat of battle, Li Kei was puzzled. In the heat of battle, Li Kei was puzzled. In the heat of battle, Li Kei was puzzled. In the heat of battle, Li Kei was puzzled. In the heat of battle, Li Kei was puzzled. In the heat of battle, Li Kei was puzzled. In the heat of battle, Li Kei was puzzled. In the heat of battle, Li Kei was puzzled. In the heat of battle, Li Kei was puzzled. In the heat of battle, Li Kei was puzzled. Why, after hundreds of years, has the demon lord's hatred not diminished? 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 Pada hari ulang tahunku yang ke-17. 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 Sebuah buku tua yang disebut King Nang Sanjing. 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 Why did he become the demon lord of the blood demon sect? Why did he become the demon lord of the blood demon sect? Why did he become the demon lord of the blood demon sect? Why did he become the demon lord of the blood demon sect? Why did he become the demon lord of the blood demon sect? Why did he become the demon lord of the blood demon sect? Why did he become the demon lord of the blood demon sect? Why did he become the demon lord of the blood demon sect? Why did he become the demon lord of the blood demon sect? Buku itu berisi tentang Feng Shui, geomansi, topografi jalur naga. These were things he did not have time to understand. Li Kei knew that he must stop the demon lord here today. Li Kei knew that he must stop the demon lord here today. Li Kei knew that he must stop the demon lord here today. Li Kei knew that he must stop the demon lord here today. Li Kei knew that he must stop the demon lord here today. Li Kei knew that he must stop the demon lord here today. Li Kei knew that he must stop the demon lord here today. Li Kei knew that he must stop the demon lord here today. Li Kei knew that he must stop the demon lord here today. Li Kei knew that he must stop the demon lord here today. Li Kei knew that he must stop the demon lord here today. There would be a bloody storm in the martial world. There would be a bloody storm in the martial world. There would be a bloody storm in the martial world. There would be a bloody storm in the martial world. There would be a bloody storm in the martial world. There would be a bloody storm in the martial world. There would be a bloody storm in the martial world. There would be a bloody storm in the martial world. There would be a bloody storm in the martial world. Setahun berlalu, dan aku baru selesai sepertiganya, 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 dan aku baru selesai sepertiganya. Even if it costs me everything. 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 Saat aku berumur 18 tahun. Even if it costs me everything. Saat aku berumur 18 tahun. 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 The first strike of the Breaking Mountain Sword Technique. The first strike of the Breaking Mountain Sword Technique. The first strike of the Breaking Mountain Sword Technique. The first strike of the Breaking Mountain Sword Technique. The first strike of the Breaking Mountain Sword Technique. The first strike of the Breaking Mountain Sword Technique. Penduduk desa berkata kepada kakek benjol. Penduduk desa berkata kepada kakek benjol. Then the second strike soared across the sky. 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 Then the second strike soared across the sky.
Then the second strike soared across the sky. Tanpa berkata apa-apa dan memberi isyarat agar mereka bubar. Karena penduduk desa tidak lagi mau membantuku. Both were easily blocked by the Demon Lord. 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 Dan kakek benjol juga tidak punya uang. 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 You use it against its creator. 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 Aku terpaksa putus sekolah. Aku terpaksa putus sekolah. Lee K responded, we'll find out. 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 Aku terbangun dari mimpi. Aku terbangun dari mimpi. Aku terbangun dari mimpi. Dan kakek benjol berdiri di samping tempat tidurku. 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 But to use a final secret move. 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 Memegang rantai dan paku besi. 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 Soon he reached the 17th move. Soon he reached the 17th move. Kakek Liu Zu bilang. Kakek Liu Zu bilang. At this point Li Q's momentum reached its peak. At this point Li Q's momentum reached its peak. At this point Li Q's momentum reached its peak. At this point Li Q's momentum reached its peak. At this point Li Q's momentum reached its peak. At this point Li Q's momentum reached its peak. At this point Li Q's momentum reached its peak. Aku membantu kakek Liu Zu bertani. Aku membantu kakek Liu Zu bertani. Aku membantu kakek Liu Zu bertani. Sambil berlatih menggunakan paku peti mati. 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 Using the previous 17 moves he relentlessly pressured the Demon Lord. Using the previous 17 moves he relentlessly pressured the Demon Lord. Using the previous 17 moves he relentlessly pressured the Demon Lord. Using the previous 17 moves he relentlessly pressured the Demon Lord. Using the previous 17 moves he relentlessly pressured the Demon Lord. Using the previous 17 moves he relentlessly pressured the Demon Lord. Using the previous 17 moves he relentlessly pressured the Demon Lord. Namun, beberapa hari sebelum ulang tahunku yang ke-19. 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 The 18th move. The 18th move. The 18th move. The 18th move. Kakek Liu Zu tiba-tiba menghilang. Kakek Liu Zu tiba-tiba menghilang. Kakek Liu Zu tiba-tiba menghilang. A massive golden sword descended from the sky. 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 Massive golden sword descended from the sky. Karena pernikahan yang diatur kakek sudah waktunya. Karena pernikahan yang diatur kakek sudah waktunya. Sehari sebelum aku bersiap meninggalkan desa, ular dalam mimpiku tiba-tiba berbicara. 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 The Demon Lord didn't dodge. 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 Jika kau berani menikah dengan orang lain. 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 You actually reached the realm of the Sword of Infinity. You actually reached the realm of the Sword of Infinity. You actually reached the realm of the Sword of Infinity. You actually reached the realm of the Sword of Infinity. As he blocked the Demon Lord's expression began to show strain. As he blocked the Demon Lord's expression began to show strain. As he blocked the Demon Lord's expression began to show strain. As he blocked the Demon Lord's expression began to show strain. With a loud explosion. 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 Tiba-tiba aku terbatuk dan terbangun dari mimpi. Tiba-tiba aku terbatuk dan terbangun dari mimpi. Pinggangku semakin sakit. Pinggangku semakin sakit. Jika terus begini, mungkin aku harus pakai koyo. Jika terus begini,
mungkin aku harus pakai koyo. Jika terus begini, mungkin aku harus pakai koyo. Jika terus begini, mungkin aku harus pakai koyo. Jika terus begini, mungkin aku harus pakai koyo. The demon lord was instantly engulfed in a sea of fire. The demon lord was instantly engulfed in a sea of fire. The demon lord was instantly engulfed in a sea of fire. The demon lord was instantly engulfed in a sea of fire. The demon lord was instantly engulfed in a sea of fire. The demon lord was instantly engulfed in a sea of fire. Setelah mandi dan bersiap, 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 setelah mandi dan bersiap. But after all he was the demon lord. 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 Aku membawa tas besar dan berjalan ke pintu desa. It seemed he had to finish the job. It seemed he had to finish the job. It seemed he had to finish the job. Li Ke had already made up his mind. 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 Meskipun berat hati, baru saja keluar dari stasiun. Aku merasa sangat kesal. Baru saja keluar dari stasiun. Aku merasa sangat kesal. Saat keluarga Chen dan kakekku mengatur perjodohan ini. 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 He raised his hands and began forming a Tai Chi gesture. He raised his hands and began forming a Tai Chi gesture. He raised his hands and began forming a Tai Chi gesture. He raised his hands and began forming a Tai Chi gesture. Mereka tidak meninggalkan alamat. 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 It turns out that those who break through to infinity in swordsmanship. Turns out that those who break through to infinity in swordsmanship will step into Tai Chi. Will step into Tai Chi. Will step into Tai Chi. Thus sword is one, mind is one. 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 Setelah berjalan sekitar 1 jam, sebuah villa tunggal, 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 sebuah villa tunggal. Hence it is called, all swords return to one. Hence it is called, all swords return to one. Dengan pemandangan indah di depan dan belakang. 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 Rained down from the sky. Dengan pemandangan indah di depan dan belakang. Rained down from the sky. Rained down from the sky. Rained down from the sky. The demon lord marveled. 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 Membangun villa di pinggiran kota ini. Bentuk gunung di belakang villa seperti harimau yang sedang berjongkok. Bentuk gunung di belakang villa seperti harimau yang sedang berjongkok. Bentuk gunung di belakang villa seperti harimau yang sedang berjongkok. Bentuk gunung di belakang villa seperti harimau yang sedang berjongkok. Bentuk gunung di belakang villa seperti harimau yang sedang berjongkok. Bentuk gunung di belakang villa seperti harimau yang sedang berjongkok. Bentuk gunung di belakang villa seperti harimau yang sedang berjongkok. Bentuk gunung di belakang villa seperti harimau yang sedang berjongkok. Bentuk gunung di belakang villa seperti harimau yang sedang berjongkok. Bentuk gunung di belakang villa seperti harimau yang sedang berjongkok. Bentuk gunung di belakang villa seperti harimau yang sedang berjongkok. You actually use the breaking mountain sword technique to reach the Tai Chi realm. You actually use the breaking mountain sword technique to reach the Tai Chi realm. Dalam kitab King Nang Sanjing tertulis. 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 Harimau yang berjongkok di belakang rumah akan melindungi rumah dari segala jenis hantu. Harimau yang berjongkok di belakang rumah akan melindungi rumah dari segala jenis hantu. Harimau yang berjongkok di belakang rumah akan melindungi rumah dari segala jenis hantu. Harimau yang berjongkok di belakang rumah akan melindungi rumah dari segala jenis hantu. Harimau yang berjongkok di belakang rumah akan melindungi rumah dari segala jenis hantu. Harimau yang berjongkok di belakang rumah akan melindungi rumah dari segala jenis hantu. Let me show you something interesting. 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 Demon Lord transformed into a blur. The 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 Demon Lord transformed into a blur. Terlihat pola seperti pintu berwarna-warni. Jika harimau kelaparan dalam waktu lama. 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 Jika harimau kelaparan dalam waktu lama.
Jika harimau kelaparan dalam waktu lama. Jika harimau kelaparan dalam waktu lama. Jika harimau kelaparan dalam waktu lama. Jika harimau kelaparan dalam waktu lama. Ia akan menjadi harimau lapar. Ia akan menjadi harimau lapar. Li Ke was stunned. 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 Dan memakan keberuntungan pemilik rumah. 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 It's time to end this. Li Ke swung his sword. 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 And the massive Tai Chi formation moved with it. And the massive Tai Chi formation moved with it. And the massive Tai Chi formation moved with it. Ini seharusnya menjadi pertanda keberuntungan besar. Sayangnya, gerbang rumah keluarga Chen tertutup rapat. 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 Aku hanya bisa memanggul tas besar ini. Aku hanya bisa memanggul tas besar ini. Countless Tai Chi sword energies rained down on the demon lord. Countless Tai Chi sword energies rained down on the demon lord. Countless Tai Chi sword energies rained down on the demon lord. Countless Tai Chi sword energies rained down on the demon lord. Countless Tai Chi sword energies rained down on the demon lord. Countless Tai Chi sword energies rained down on the demon lord. Countless Tai Chi sword energies rained down on the demon lord. Countless Tai Chi sword energies rained down on the demon lord. Countless Tai Chi sword energies rained down on the demon lord. Countless Tai Chi sword energies rained down on the demon lord. Countless Tai Chi sword energies rained down on the demon lord. At that moment the demon lord realized. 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 The only way to break the deadlock was to kill the one who cast it. The only way to break the deadlock was to kill the one who cast it. The only way to break the deadlock was to kill the one who cast it. Aku melihat sebuah mobil mewah melaju ke arahku dan berhenti di depan gerbang. Dan aku melihat seorang pria tua bertubuh kecil. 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 Dan aku melihat seorang pria tua bertubuh kecil.